Hello, chào các bạn. Hôm nay mình quay cái video để mình chia sẻ về cái cái ngày mà bão nó sắp đến Florida. Thì cho các bạn biết cái quang cảnh mà trước khi bão nó đến thì nó như thế nào. Thì đây các bạn cùng theo dõi nha. Những cái cây hoa kiển sứ Thái Lan này đó, mình đã đem hết vào trong cái nhà lưới. Đây mình đã đem hết vào trong cái nhà lưới các bạn. Bởi vì những cái cây này là nó cũng mình nuôi dưỡng nó bonsai cũng lâu rồi. Rồi những cái cây này mình sợ gió mưa nó làm đổ ngã và gãy hết. Đây, còn đây là hoa kiển. Hoa kiển chúng ta những cái chậu nhỏ nhỏ đó các bạn. Thì mình tập trung lại một chỗ. Mình tập trung lại như thế này. Nó nằm riêng lẻ thì sợ gió nó thổi nó bay đó. Còn những cái chậu này các bạn mình bỏ xuống đất, bonsai nè mình bỏ xuống đất, mình sợ nó nằm trên cái trụ này á thì gió nó ngã nè. Rồi các bạn coi cái cây hồng của mình nè, trái nè, các bạn thấy cái cây hồng ở Mỹ này trái dữ không nè. Các bạn coi nè, trái hoàng nhánh hết trơn nè ha. Mình lấy dây mình buộc, mình giống mình kéo nó lên nè. Nhánh dưới mình treo lên nhánh trên mình treo lên nhánh trên đó, trái. Rồi các bạn thấy cây bên kia kìa, các bạn thấy cái trái không, hết sức là trái không đó. Những năm đầu mà khi nó có trái nó rụng dữ lắm các bạn, nó rụng dữ lắm. Nhiều khi trái gì cho tới dừng lúc ăn ăn không được 1/3 nữa. Nhưng mà sau năm ngoái với năm nay nó đậu quá trời. Thấy trái không, năm nay nó có rất là nhiều trái các bạn đó. Còn các bạn coi đây, những cái cây hoa kiển mình tập trung lại đây ha, để tránh gió bão nè. Các bạn thấy không, đây là cái vườn của mình phía sau đây. Đây là cây đu đủ. Cây đu đủ này mình buộc lại nè các bạn, mình buộc nó lại vô cái hàng rào để mình sợ gió nó chóc gốc á. Vì cây đu đủ này coi gì chứ gió là nó lật liền. Cây rễ nó thấp lắm nè, cây này vừa rồi nó cũng bị ngã rồi các bạn, cho nên bây giờ mình buộc nó lên nè, buộc nó lên nè, cho vô hàng rào cho nó đừng có ngã. Đây là cái kệ để sứ này các bạn, bây giờ mình dẹp hết rồi, dẹp vô trong hết rồi. Còn đây là những cái lẵng hoa này các bạn, những cái lẵng hoa, những cái cây mà bây giờ mình đã để xuống đất hết rồi, thấy không? Để sợ mưa bão nó đổ ngã. Các bạn thấy không? Mình để xuống đất hết. Đây là những cái lẵng hoa treo, những lẵng hoa treo. Các bạn thấy cái bầu trời Florida khi mà bão nó sắp vào đó thì lúc thì nó nắng, lúc thì nó mưa đó. Đây còn lại nha, một số lẵng hoa bên đây là mình không có để xuống. Ở Florida thì khí hậu ấm áp, nhưng mà có điều là hàng năm thì cũng gánh chịu nhiều cơn bão đó. Đây cái đu đủ này không biết có thể chịu nổi không, có thể ăn được không, thì trái ở này rồi các bạn ơi. Nhưng mà không biết là gió bão nó thế nào, chắc chút mình phải lấy dây mình buộc nó lại. Các bạn coi một cái vườn rau nhỏ của mình ở Mỹ này, thường thường nhà chúng ta ai cũng có trồng một ít rau các bạn, để khi mình có mình xài như rau thơm, rau răm này các bạn. Rồi cái này là tía tô Nhật, cái này bồ ngó. Mình mua mấy cái thùng phi mũ này các bạn, mình cắt tầm đôi, cái mình bỏ đất vô mình trồng thôi, cái đó nó last long, không có hư.
mấy cái thùng mũ này á, nó nắng một hồi nó hơi bị giòn bị bể. Này rau ôm này các bạn, hẹ, 2 bụi hẹ này mình ăn là mười mấy năm rồi các bạn, cứ là cắt ăn rồi nó lên, cắt ăn nó lên, thỉnh thoảng thì mình vũ ra hết mình thay đất thôi. Các bạn thấy ở cuộc sống Mỹ này nhà nào cũng vậy, ngoại trừ chúng ta ở nhà mướn thôi, chứ khi mà chúng ta có nhà riêng rồi ai cũng có một ít trồng một ít rau để mình xài, gọi là rau sạch, vườn rau nhỏ, rồi một ít hoa kiển. Mình quay những cái cảnh trí trước khi trời bão cho các bạn xem, rồi cho các bạn theo dõi tình hình ở Florida, rồi sau đó có gì mình sẽ quay tiếp. Các bạn thấy bây giờ trời giờ nó gió không, những đợt cây kìa.